Trong một ngôi làng yên tĩnh nép mình giữa những ngọn đồi, chú mèo con tò mò tên là Lunar có bộ lông đen mềm mại và đôi mắt xanh sáng sống cùng gia đình. Một đêm đầy sao, Lunar nhìn thấy một thiên thạch bí ẩn rơi xuống khu rừng gần đó, để lại một vệt sáng lấp lánh. Quyết tâm khám phá, chú mang theo chiếc ba lô nhỏ, trên đường gặp một chú sóc nghịch ngợm và một con cú thông Thái. Họ vượt qua khu rừng sương mù và băng qua một con suối lấp lánh, cuối cùng tìm thấy thiên thạch trong một hang động phát sáng. Ánh sáng của nó hé lộ một bản đồ dẫn đến kho báu ẩn giấu, và Lunar trở thành nhà thám hiểm dũng cảm của làng.